Bao lâu rồi bạn chưa cắt tóc? Bao lâu rồi bạn chưa tẩy lông? Bao lâu rồi bạn chưa giặt đồ? Chào các bạn. Hôm trước mình có đăng một cái post ở trên Instagram hứa với các bạn là sẽ sớm làm một cái video chia sẻ với các bạn cách tìm lại động lực khi mà cảm thấy bỗng dưng mất hết động lực và cảm hứng với mọi thứ ấy. Bản thân mình, dù là mình đã cố gắng rất lâu để có một cuộc sống mà có thể gọi là đúng như ý mình muốn đó. Tức là trước giờ mình vốn là người khá gai góc và mình khá là rõ ràng. Mình biết mình muốn có cuộc sống như thế nào và mình cứ cố gắng mình sống hết mình theo cái hướng đó thôi. Dù mình được sống trong cuộc sống chính xác như mình mong muốn, nhưng đúng là không tránh được những ngày mà tự nhiên mình ngủ dậy, mình thấy ngày hôm nay không có bất cứ cảm hứng với cái gì, không có ý tưởng gì cho mọi thứ cả. Đầu óc mình cứ trống rỗng và năng lượng thì nó cứ đi đâu mất. Những cái ngày kiểu này ấy, đối với mình nó cứ đến từng đợt, tức là cứ thỉnh thoảng sẽ có một đợt như thế. Và cái đợt gần đây nhất là cách đây khoảng 1-2 tuần. Đợt này thì mình sẽ quyết định là mình sẽ dành thời gian cảm nhận thật kỹ những cái gì đang diễn ra trong đầu mình và phân tích nó và ghi lại nó, để đến khi mà nó đã qua ấy, thì mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái cách để vượt qua nó. Và đây là 10 cách mà mình đã làm. Ngày hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn nha. Giải pháp đầu tiên khi bạn cảm thấy mất động lực là nghỉ ngơi một chút. Có thể bạn cảm thấy bạn không có điều kiện để nghỉ ngơi. Có thể một ngày thư giãn là quá xa xỉ với bạn vào lúc này, khi mà cái deadline nó đã ở trước mặt rồi. Nhưng mà nếu để mệt mỏi trượt dài đi thế này thì cũng đâu có tốt cho kết quả công việc, đúng không? Bởi vậy, nếu có thể thì cố gắng dành ra nửa ngày hoặc là một ngày để nghỉ ngơi thư giãn. Như mình thì mình sẽ ngủ này, mình xem Netflix, hoặc là mình sẽ đi siêu thị mình mua xương gà về luộc xong rồi mang sang nhà anh bạn thân cho mấy con chó ăn và dành thời gian chơi với chó một chút. Đó là những cái cách mình thích làm để thư giãn đầu óc. Bạn thích làm gì để thư giãn? Bạn hãy dành một chút thời gian cho việc đó. Mỗi người có một cách thư giãn khác nhau, cho nên là bạn phải tự biết rằng mình cảm thấy thoải mái nhất khi mà bạn nghỉ ngơi như thế nào. Đừng có thấy ai cũng đi du lịch để kiểu escape và biến mất, nên mình cũng phải ráng đi cho được mới cảm thấy thư giãn. Thư giãn là nghỉ ngơi theo cái cách mà bạn thích nhất, phù hợp với điều kiện sống và quỹ thời gian hiện tại của chính bạn. Cách thứ hai để nhanh chóng qua cơn mất động lực là dọn dẹp. Dọn dẹp ở đây là dọn dẹp bản thân và dọn dẹp môi trường sống. Bao lâu rồi bạn chưa cắt tóc? Bao lâu rồi bạn chưa tẩy lông? Bao lâu rồi bạn chưa giặt đồ? Bao lâu rồi chưa lau bàn học, chưa quét dọn nhà cửa, chưa thay cái bóng đèn bị cháy? Tất cả những cái thứ chất đống và bẩn thỉu nó sẽ làm cho bạn cảm thấy rất là ù lì ấy. Nó giống như là độc tố mà tích tụ lại trong cuộc sống của bạn, và dần dần nó sẽ như một quả tạ đeo vào người ấy. Bạn sẽ cảm thấy mệt mỏi, chậm chạp và chán chường, không có một cái cảm hứng làm gì hết. Bởi vậy giờ phải detox cơ thể và môi trường sống này. Tóc tai lông lá xử lý gọn gàng lại, cắt móng tay móng chân, tắm rửa thơm tho, dọn dẹp phòng ốc, giặt đồ, cái gì không dùng nữa thì bỏ đi, rồi hút bụi sàn, rồi lau màn hình máy tính. Nếu bạn có kinh tế một chút ấy, thì các bạn có thể thuê người phụ dọn dẹp qua mấy cái app thuê người theo giờ đó. Khi mà bản thân bạn và căn phòng của bạn sạch sẽ gọn gàng ấy, thì bạn sẽ cảm thấy khác hẳn, không còn ù lì nữa. Dọn đi nha. Cách thứ ba để tìm lại động lực là theo dõi kỹ điều gì đang xảy ra với chế độ ăn uống của bạn. Thường thì nếu bạn cảm thấy mệt mỏi trong người ấy, thì cơ thể bạn đang cố gắng gửi bạn một cái tín hiệu gì đó. Có thể dạo này bạn ăn uống thiếu chất hoặc là uống thiếu nước chẳng hạn. Khi còn tuổi trẻ thì ít ai chịu để ý đến sức khỏe, nhưng nó sẽ giống như là một cái tài khoản ngân hàng vậy đó bạn. Nếu bạn cứ rút ra mà không đầu tư thêm vào thì nó sẽ cạn sớm hơn là bạn nghĩ. Khi mình nhìn xung quanh mình thấy những cái người mới 30 hoặc 40 tuổi đã bắt đầu phải trả giá cho những cái việc không chăm sóc cơ thể rồi. Và mình chắc chắn nếu bạn để ý xung quanh bạn cũng sẽ thấy những cái tấm gương như vậy. Bạn nên nhìn vào đó rút kinh nghiệm. Ăn uống lành mạnh thì không bao giờ là quá sớm để bắt đầu và cũng không bao giờ là lãng phí cả. Và thực ra nó cũng không phức tạp như các bạn nghĩ đâu. Tìm hiểu các nguồn thông tin và dần dần áp dụng các cách ăn uống lành mạnh hơn nha. Nếu lịch trình của bạn quá bận rộn ấy, thì nên uống viên vitamin tổng hợp mỗi ngày. Viên vitamin tổng hợp là một dạng thực phẩm chức năng rất là phổ biến, cho nên là các bạn sẽ có thể có rất là nhiều lựa chọn hãng sản xuất. Tốt nhất là chọn hãng lớn, uy tín và chọn những cái nơi phân phối chính thức mà mua, đừng có mua linh tinh. Bên cạnh đó thì cũng không được quên uống nước. Làm việc lúc nào cũng phải có ly nước trên bàn nha. Cách thứ tư để bạn lấy lại động lực là tìm đến những người mà các bạn tin tưởng yêu quý. Có thể là gia đình, có thể là bạn bè, nhưng những người mà các bạn tìm đến hãy là những người mà mang lại cho bạn cái nguồn năng lượng tích cực. Nếu những người thân thiết xung quanh bạn mà lại luôn tiêu cực, nếu mà câu chuyện nói ra chỉ toàn là kêu ca phàn nàn hay là nói xấu người khác, thì bạn cần phải xem lại. Nếu bạn muốn có một cuộc sống tốt hơn, hãy dành thời gian nhiều hơn với những người yêu lao động này,
yêu bản thân này, yêu bạn bè xung quanh này. Khi nói chuyện với những người đó, bạn phải biết được thêm về lĩnh vực của người ta, bạn phải được chia sẻ niềm vui của người ta, và bạn phải nhìn thấy những cái khuôn mặt sáng sủa chứ không phải là nhăn nhó. Những cuộc gặp gỡ như vậy chắc chắn là sẽ cho bạn một cái nguồn năng lượng mới và bạn sẽ cảm thấy tốt hơn nhiều. Bản thân mình là người hướng ngoại, mình quý bạn bè và mình thích gặp bạn bè. Bởi vậy, đôi khi nếu mà tự nhiên mình cảm thấy mất hết cảm hứng, mất hết năng lượng ấy, thì những lúc như thế thường nguyên nhân của nó là mình đã ở nhà ôm công việc quá lâu và chưa gặp ai cả. Các bạn biết bây giờ mình làm việc tự do rồi, mình không còn làm cho cơ quan đoàn thể nào nữa, cho nên rất dễ có những cái khoảng thời gian dài chỉ có ở nhà và làm việc thôi. Công việc nó dễ cuốn mình đi, và nếu mà mình chỉ ở nhà làm việc không gặp bạn bè trong quá 1 tuần thì mình sẽ cảm thấy giống như kiểu là mất hết năng lượng vậy đó. Những lúc như thế thì mình sẽ nhấc điện thoại lên và mình gọi bạn bè sang chơi, hoặc là đi đâu ăn uống xem phim gì cũng được. Cái việc mà gặp bạn bè ấy, kiểu có hơi người ấy, sẽ làm cho mình cảm thấy cân bằng lại và lại có năng lượng làm việc tiếp. Nếu bạn là người hướng ngoại như mình thì chắc chắn là phải kết nối với bạn bè thường xuyên. Còn nếu hướng nội ấy, thì ít nhất là phải có 1-2 người bạn thân để thỉnh thoảng để lấy hơi nha. Cách thứ 5 để qua cơn mất động lực là xem những thứ mang lại cho bạn cảm hứng. Động lực là thứ cần phải làm mới mỗi ngày, chứ không phải có nó một lần là sẽ cứ có hoài đâu. Bạn có thể đọc sách, hoặc là nghe đài, hoặc là xem video, bất cứ nguồn nào cho bạn một cái nguồn động lực mới. Theo dõi những người mang lại cho bạn động lực là một cách rất tốt. Ví dụ, người truyền cảm hứng cho mình là Gary Vaynerchuk. Mình cũng khá lớn rồi và mình cũng không còn văn hóa thần tượng nữa, thế nhưng mà mình rất thích Gary Vaynerchuk. Mình follow ông ấy trên tất cả các nền tảng mạng xã hội, và như thế thì mỗi ngày mình đều được thấy, được nghe những gì ông ấy nói, và đó là một nguồn động lực rất là lớn dành cho mình. Thế thì nguồn động lực của bạn đến từ đâu? Bạn hãy follow nó hàng ngày, và sau khi theo dõi rồi thì phải biến động lực thành hành động, chứ không phải là chỉ theo dõi, xem, nghe và hô hào được vài câu lấy tinh thần xong đâu lại vào đấy đâu nha. Cách thứ 6 để lấy lại động lực cũng hơi liên quan đến cách thứ 5 là rời khỏi nhà và đi lang thang ở hiệu sách. Đường sách càng tốt, tại vì nó có nhiều hiệu sách chứ không chỉ có một đây. Cái cách này thực ra sẽ hiệu quả hơn khi mà các bạn đang bị mất hứng và đang tìm ý tưởng hơn là tìm động lực. Khi tìm kiếm ý tưởng thì các bạn càng cố gắng ngồi nghĩ, các bạn sẽ càng bí. Chi bằng đi hiệu sách, ở đấy có biết bao nhiêu là đầu sách với tất cả các chủ đề khác nhau, từ kinh tế xã hội đến đời sống đến nghệ thuật văn chương đều có hết. Không bắt buộc phải mua cái gì cả, nhiều khi đi vòng vòng coi cọp thôi cũng sẽ giúp bạn nảy ra ý tưởng mới. Rất khó để đang không tự nhiên được gặp một ông chuyên gia nói chuyện, và cũng không thể nào đang mất hứng lại có thể đùng một cái đứng lên xách hành lý bay qua nước ngoài thăm thú xem chơi, đúng không? Nhưng bạn có thể làm được tất cả những điều đó trong sách. Hãy đọc sách. Sách sẽ làm cho đầu óc bạn phong phú hơn. Hãy đọc sách. Cách thứ 7 để trị chứng mất động lực là thể dục thể thao. Mình biết bạn nghe đến đây là bạn muốn tua qua rồi, nhưng mà từ từ nghe mình giải thích đã. Nếu bạn như mình ấy, thì thỉnh thoảng bạn sẽ có những lúc cảm thấy chân tay thừa thãi dã man. Tức là kiểu cơ thể thì khỏe, bình thường, nhưng mà đầu óc thì không thể nào tập trung được ấy. Bạn cứ đứng lên ngồi xuống, bạn đi tới đi lùi mà việc thì làm không được. Thế thì cái điều mà bạn cần ấy là lấy cái nguồn năng lượng mất não này, bạn ném vào cái thể dục thể thao. Tập bao lâu cũng được, 1 tiếng cũng được, mà 10 phút cũng được, tùy bạn. Nhưng mấu chốt là phải tập thể dục để xả bớt cái năng lượng đó đi. Mỗi lần mình thấy tay chân kiểu thừa thãi ấy, là xác định thôi bây giờ dù bận bịu đến mấy thì cứ loanh quanh thế này cũng chẳng làm được việc gì cho xong, đúng không? Thà rằng bây giờ đi chạy bộ 30 phút, xong rồi về tắm rửa tỉnh táo làm việc tiếp còn hiệu quả hơn. Cái tác dụng của việc tập thể dục thì chắc chắn là các bạn biết rồi, mình không cần phải nói nữa. Cơ thể cần phải được vận động các bạn ạ. Sau khi tập thể dục toát mồ hôi dù chỉ 10-15 phút thôi, các bạn sẽ cảm thấy tinh thần khác ngay lập tức. Sức khỏe tinh thần có thể được cải thiện rất nhiều nếu bạn chịu tập thể dục. Thôi, đừng lười nữa, tập đi, 10 phút cũng được, lên YouTube rất nhiều bài tập, bật lên là tập theo thôi. Chưa cần phải đến phòng gym hay là đi đâu xa xôi cả, tập ở nhà trước đã nha. Cách thứ 8 để lấy lại động lực là tìm cách thoát khỏi cái bẫy tâm lý khi mà công việc chồng chất. Rất nhiều người bị như này, trong đó có mình. Khi bạn nhìn thấy núi việc ngồn ngộn phía trước, bạn dễ bị sợ và bạn cảm thấy không biết bây giờ phải bắt đầu từ đâu, và cuối cùng là bạn nằm chơi điện tử chứ bạn không bắt đầu từ bất cứ đâu cả. Việc này có thể được khắc phục bằng cách ngồi xuống, lấy miếng giấy, liệt kê ra những cái việc cần làm dưới dạng gạch đầu dòng. Việc này không phải do mình phát minh ra, nó đã rất cũ rồi, ai cũng biết, nhưng mà thực ra cái số người mà thực hiện nó thì lại rất ít. Vì thế số người làm việc hiệu quả vẫn sẽ không bao giờ là số đông. Khi bạn ghi từng việc một dưới dạng gạch đầu dòng ra miếng giấy ấy, thì bạn có thể nhìn thấy hết tất cả các bước phía trước. Giải thích rõ hơn một tí nha. Giả sử giờ bạn phải viết một bài luận 10.000 từ.
Khi bạn nghĩ về nó, bạn thấy một đỉnh núi cao ngất ở phía trước mà không biết bao lâu nữa bạn mới leo đến nơi viết đủ số chữ, đúng không? Thế thì nếu bây giờ bạn ghi ra giấy từng phần, từng đề mục bạn phải viết, xong từng đề mục bạn lại gạch đầu dòng ra từng ý nhỏ trong đề mục đó, mỗi cái đề mục đó thì bao nhiêu chữ đó. Thì bây giờ thay vì chỉ thấy cái đỉnh núi thì bạn sẽ thấy được từng bậc thang bạn phải đi để đi lên được đến cái đỉnh núi đó. Thế là bạn đi một bậc trước, sau khi đi xong một bậc bạn lại có cái đà để lên cái bậc tiếp theo, rồi lại bậc tiếp theo nữa. Cái việc ghi ra các bậc thang này ấy, tưởng là đơn giản nhưng mà nó giúp bạn có cái động lực để bắt đầu cái bậc đầu tiên. Cái bậc đầu tiên tạo đà cho cái bậc thứ hai và tiếp tục như vậy. Cái đà là cái rất quan trọng để các bạn có thể leo từng bậc cho đến khi mà hoàn thành công việc ở cái đỉnh núi. Nếu từ trước đến giờ bạn toàn làm việc theo cái kiểu mông lung, nhớ ra cái gì mới làm cái đó, thì mình cực kỳ khuyến khích các bạn thử cái cách này đi. Nó sẽ thay đổi năng suất của bạn hoàn toàn. Chỉ cần một miếng giấy với một cái bút thôi, ghi ra nha. Cách thứ 9 để có được động lực làm việc là nghe nhạc khi làm. Cách này nghe có vẻ đơn giản nhưng mà hiệu quả vô cùng các bạn. Mỗi người có một sở thích nghe nhạc khi làm việc khác nhau, nhưng khi bạn nghe đúng cái nhạc của bạn thích ấy, thì bạn sẽ cảm thấy rất nhiều năng lượng làm việc. Đối với mình ấy, thì khi làm việc mình thích nghe mấy cái nhạc EDM ầm lên ấy, kiểu nhạc đua xe. Cái nhạc đấy làm cho mình cảm thấy nhiều năng lượng tập trung nhất. Còn thì nếu mà bạn lên YouTube bạn tìm mấy cái nhạc kiểu for studying, for working này nọ thì các bạn sẽ ra rất là nhiều mấy cái nhạc lo-fi chậm ấy. Mình làm việc với cái nhạc đấy mình hay bị kiểu mơ màng. Mình dù nhạc gọi là for studying, for working hẳn hoi nhưng mà mình kiểu nó không hiệu quả đối với mình ấy. Bạn hãy tìm đúng cái nhạc mà làm cho bạn lên máu một chút, làm việc sẽ dễ tập trung hơn và từ đấy có động lực làm hơn. Cách thứ 10 để có được động lực là thưởng cho mình thú vui mini mà mình thích nhất. Dù mình có yêu công việc đến đâu thì công việc vẫn là công việc và nó vẫn căng thẳng. Và mình vẫn cần giải trí giữa các khoảng thời gian tập trung làm việc. Đồng ý là sau khi làm xong việc bạn sẽ thường làm các cái hoạt động bạn thích như là đi ăn, đi xem phim, đi chơi, đi mua sắm này nọ. Nhưng mà ý mình ở đây ấy, là hình thức giải trí nhỏ và ngắn xen giữa các khoảng thời gian tập trung. Ví dụ, mình ngồi làm việc trên máy tính thì mỗi khi mình cảm thấy quá căng thẳng, mình thường ra sờ mèo. Sờ mèo và hôn hít mèo là việc làm cho mình cảm thấy thư giãn, cho nên cứ làm việc một lúc mình lại ra ôm mèo một lúc. Cái việc ôm mèo nó giúp cho cái đầu mình giãn ra để mình quay lại làm việc tiếp. Thế thì cách thư giãn ngắn mà bạn thích nhất là gì? Bạn phải dành thời gian cho nó giữa các quãng làm việc, nhưng mà phải tự tìm cách kiểm soát. Tức là sao? Cái việc thư giãn thì nghe nó không thể nào đơn giản hơn. Thư giãn thì có gì khó đâu, đúng không? Nhưng bạn phải kiểm soát nó để không biến những cái quãng thư giãn ngắn đó thành nguyên một buổi ngồi chơi game hay là nguyên một buổi sờ mèo. Giống như là khi bạn ngồi làm việc căng thẳng quá, bạn nghĩ ok thôi lướt mạng xã hội tí 5 phút. Cuối cùng bạn ngồi bạn kéo xuống cái trang cập nhật dài bất tận và bạn đi từ nền tảng này sang nền tảng khác và không bao giờ có bến bờ. Và 5 phút biến thành 3 tiếng đồng hồ ngồi lướt Facebook. Đấy có lẽ là câu chuyện của rất nhiều người và bạn cần phải cố gắng học cách kiểm soát nó. Thời gian đầu chưa tự kiểm soát được ấy, thì tốt nhất nên bấm giờ. Làm việc 1 tiếng nghỉ 5 phút. Thế là bấm giờ đúng 5 phút. Khi chuông kêu bạn biết đó là lúc cần quay lại làm việc. Cứ dần dần như thế cho đến khi cơ thể bạn quen với cái mạch đó đi và nó tự cảm nhận khoảng thời gian thư giãn đầu óc bao lâu là vừa. Hy vọng là các bạn thích video vừa rồi. Comment để nói chuyện với mình ở phía dưới nhá. Và like cũng như đăng ký, tại vì mình sẽ quay lại với rất là nhiều video nữa. Khi mà các bạn nhấn đăng ký xong ấy, thì đừng quên nhấn cái chuông để nhận được thông báo mỗi khi mà mình ra video mới. Mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của mình và tạm biệt các bạn.